Bây giờ thế mạnh của Diệu Nhi là nhà... Bolero. Trời ơi, hy vọng bài tiếp theo là bài Bolero nha. Cái gì? Thế mạnh của bài là Bolero. Hả? Nhạc trẻ không phải là thế mạnh của em. Diệu Nhi tìm em dân ca, đồ Bolero đồ. Là tư phụ tương bảo kim sắc phán lên đàn. Không có nhiều người có thể có khả năng đó. Giống như em cũng có thể hát được giọng nữ, giọng nam mà. Ủa vậy hả? Đâu hát giọng nam nữ rồi Nhi? Ủa? Mọi người Nhi ơi, em ơi, đây là một người đội trưởng mà nãy giờ đã giành giật em về đồ của mình. Dĩ nhiên mà nếu có sự tương đồng về giọng hát chắc em phải về đây rồi. Em hát đi Nhi. Hát giọng nam đi Nhi. Hát giọng nam thích nè. Và biết anh sẽ quên hết những bài tình ca viết riêng tặng. Giọng nữ, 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 nữ. Giọng nữ, giọng nữ. Giọng sở trường nè, nữ nè, nữ nè. Nữ, nữ, nữ. Nữ nè. Phải xem. Em ơi, em về đội của Jin đi, an toàn hơn. Bây giờ thế mạnh của Diệu Nhi là nhà... Bolero. Trời ơi, hy vọng bài tiếp theo là bài Bolero nha. Cái gì? Thế mạnh của bài là Bolero. Hả? Nhạc trẻ không phải là thế mạnh của em. Tìm em dân ca, đồ Bolero đồ. Thương nghe câu mái đầy nhớ điệu lý tình ta, ngân nga cũng chờ nhau khi mùa lúa chín sẽ đón đưa nhau. Trăng sắp tàn trôi xa nơi bến đậu, chim sáo bay xa mãi không về. Em vẫn chờ anh nơi đây bên lỡ rồi nhớ thương ngu hạt. Không phải, nhà cao quá em thuộc mà. Nhà cao quá em thuộc. Em thuộc mọi người ơi. Ê, em biết chơi đàn bầu một chút xíu á. Hay là không, mấy hồi nữa ăn cơm xong cái em đàn hát nhẹ nhàng cho mẹ anh được. Cái gì? Thiệt hả? Alors, Mi, elle dit qu'elle sait jouer du dangbao. C'est un instrument traditionnel du Vietnam. Mm-hmm. Ça te dit de l'écouter ou pas? Bien sûr. Trời ơi, có cần phải làm lố vậy không vậy em? Cái gì? Trình diễn tiết mục nhạc cụ dân tộc đúng không? Làm cho cố mà đàn không ra gì, coi chuyện băng nhục mà. Dạ, cô Liễu yên tâm. Xin mời mọi người cùng thưởng thức. Tư là tư phụ tương bảo kim. Dạo xa luôn trong tình chàng, năm cánh mơ màng, em luôn trong tình chàng. Ôi gan hoàng quần đào ý à. Hay quá ta. Bộ giỏi thiệt á. Không ngờ My nó không những hát hay mà còn đàn giỏi nữa. Con cảm ơn cô Liễu. Tuyệt vời. Rồi giờ mình hát không? Mình hát nha. Mình hát nha. Chớ chưa đông người hẹn hò hai đứa. Mùi mà nó ngưng tóc em biết bao kỷ niệm. Nhắc lại thấy thật. Hay quá.
Tao hát được nè. Cố liền. Bóng trời phủ mênh mông, nhớ xưa ta níu giấc mộng, nhớ xưa ta níu giấc mộng. Đã bước sang sông, đang mùa lúa trố đồng đồng. Những ngày khi mới quen tên, bên gốc đa, gốc đa chen đường. Mẹ nó không hài lòng. Ai đứa mình tỏ tình yêu thương. Mẹ nó thái độ không hài lòng luôn. Vô con, mẹ con, vô. Nhớ từng nụ cười ngây thơ, mơ chiều nghiêng lưỡng đồ. Giờ về em từ xa bán ngang tình mơ. Bài một mình thằng nhỏ chấp ba cô chú bé nó buồn luôn thôi đã cuối trách sao ngẹn lòng bé nhìn xuống luôn trách ơi ngẹn lòng cô hát có hay không con hay lắm cảm ơn cô rất nhiều còn cô còn cô Diệu Nhi còn cô Diệu Nhi còn cô này nè hồi nãy cô nè. Hát với con mấy câu đầu á cô hát hay không Nhi ơi cái gì mình hỏi sơ sơ thôi để nói sâu quá thôi chứ không tế gì vậy thôi em đổi à, cô hát được không xin xin à rồi rồi em đổi câu hỏi là được dành cho hát con có nghe được tiếng cô hát không hồi nãy cô song ca với con mấy câu đầu á con có nghe được tiếng cô hát không nãy giờ con chưa thấy nữa cô như là giống đâu cô về đó con dập nhiều anh thương Tóc Nhi bye bye anh Phương sao mà đến đây ba tới tìm con dạ chuyện gì ba thôi đi thì qua đây ba nói chuyện con chút cô giáo em là Diệu Nhi đó hả em học cái gì vậy chỉ dạy em nhiều lắm á dạy gì nè dạy em... hát hả dạ dạy hát Bây giờ là cái thời buổi gì mà Diệu Nhi đi dạy ca sĩ hát luôn rồi. Thực ra em có nhiều bài hát lắm. Nghe nè, tất cả mọi người hãy lắng nghe. Yêu hay không yêu, không yêu hay yêu đó. Lời không yêu hay thương, xin cho yêu hay không yêu, không yêu không yêu là thôi. Nếu anh có yêu nói đi ngại gì. Bỏ nghề đi em, bỏ nghề đi. Sao vậy? Dở, thật sự là dở. Bài này em biết hát luôn á. Dù là mình xa cách nhau, anh cứ bài này không? Chị đưa xong ca đi, chị đưa xong ca. Đúng, mình cũng đừng xong ca đó. Được. Riêng em là được hết. Hát đi, Snake. Chị ơi, hát đi. I just wanna be with you. I just wanna be with you. I just wanna be with you. I just wanna be, wanna be with you. Mây và gió đang thay lời anh nhớ em nhớ luôn tiếng cười em đang rơi ngoài đây người xa chân trời hay đang ở trong vòng tay bên ai kia rồi mình sẽ không love with you mặt trời kia giữa ở đâu dù ngày trôi qua thế rất lâu em ơi, ở đây nè. Dù là mình xa cách nhau ánh sáng ấy vẫn là như thế mình mà
giờ này còn có anh. Một đoạn đường đem đi vang tanh.